Trong video này, tôi sẽ tóm tắt những điểm cốt lõi của bức thư Warren Buffett gửi cho cổ đông năm 2018. Ông là nhà đầu tư chứng khoán vĩ đại và giàu có nhất trên thế giới, với tài sản hơn 80 tỷ đô la Mỹ cho tới nay. Những bức thư ông gửi cho cổ đông nhân dịp họp thường niên của công ty Berkshire Hathaway được cho là những chỉ dẫn vô cùng quý giá, đặc biệt là cho các nhà đầu tư muốn tìm hiểu kỹ lưỡng về phương pháp và góc nhìn của ông. Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé! Mục tiêu chính của Warren Buffett khi quản lý vốn được ông nhấn mạnh là mua toàn bộ hoặc phần lớn các doanh nghiệp được quản lý chặt chẽ, có các đặc điểm kinh doanh thuận lợi trong dài hạn với mức giá hợp lý. Phần 1. Hãy xem xét cả khu rừng chứ không phải từng chiếc cây. Warren Buffett nói với các nhà đầu tư rằng khi xem xét công ty của ông thì hãy tập trung vào cả khu rừng chứ không chỉ từng cái cây đơn lẻ. Ý ông là hàng trăm doanh nghiệp mà tập đoàn Berkshire Hathaway sở hữu trong danh mục gần 1.000 tỷ đô la Mỹ như một khu rừng, và sự kết hợp cộng sinh của các công ty trong khu rừng đó sẽ mang lại những khoản lợi nhuận khổng lồ hơn rất nhiều so với việc đứng riêng lẻ. Và ông mô tả khu rừng của ông được hình thành bởi 5 lùm cây chính như sau. Lùm cây thứ nhất, lùm cây có giá trị lớn nhất trong khu rừng Berkshire là hàng chục doanh nghiệp phi bảo hiểm được công ty kiểm soát với tỷ lệ sở hữu thường là 100% và không bao giờ dưới 80%. Những công ty con đã kiếm được 16,8 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018. Lùm cây thứ hai, lùm cây kinh tế đứng ở vị trí thứ hai của Berkshire Hathaway là bộ sưu tập danh mục cổ phần của nó, thường là từ 5% đến 10% vốn cổ phần của một công ty rất lớn. Các khoản đầu tư vốn cổ phần của Berkshire trị giá gần 173 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm 2018, lợi nhuận thì vượt xa so với giá vốn ban đầu. Nếu danh mục đầu tư này được bán ra để thu lợi nhuận với giá cuối năm, riêng khoản thuế thu nhập mà ông phải đóng sẽ là 14,7 tỷ đô. Tuy nhiên, ông nói sẽ nắm giữ hầu hết các cổ phiếu này trong một thời gian dài hơn và sẽ có lợi nhuận nhiều hơn nữa. Những doanh nghiệp được đầu tư đã trả cho Berkshire Hathaway mức cổ tức là 3,8 tỷ đô la vào năm ngoái. Một khoản tiền sẽ tăng lên nữa trong năm 2019. Tất cả các công ty mà Berkshire Hathaway đang đầu tư đều có hoạt động kinh doanh tuyệt vời và hầu hết họ sử dụng phần thu nhập giữ lại của họ để mua lại chính cổ phần. Ông nói rất thích điều đó. Nếu Charlie, cộng sự lâu năm của ông, và Warren Buffett nghĩ rằng một cổ phiếu được định giá thấp, họ sẽ rất vui mừng khi ban lãnh đạo sử dụng một phần lợi nhuận để tăng tỷ lệ sở hữu của Berkshire Hathaway. Đây là một ví dụ. Việc Berkshire Hathaway nắm giữ cổ phần tại American Express không thay đổi trong 8 năm qua. Trong khi đó, quyền sở hữu của Berkshire Hathaway đã tăng từ 12,6% lên 17,9% do việc mua lại cổ phần được thực hiện bởi công ty. Năm ngoái, một phần của 6,9 tỷ đô la mà American Express kiếm được thuộc về Berkshire với số tiền là 1,2 tỷ đô, chiếm khoảng 96% trong số 1,3 tỷ đô mà Berkshire đã trả cho cổ phần của mình trong công ty. Lùm cây thứ ba, đây là một nhóm các công ty mà Berkshire Hathaway chia sẻ quyền kiểm soát với các bên khác. Phần thu nhập sau thuế của các doanh nghiệp này như 26,7% của Grab Hench, 50% của Berkadia và Electric Transmission Texas, và cuối cùng là 38,6% của Pilot Flying J, tổng cộng là khoảng 1,3 tỷ đô cho năm 2018. Lùm cây thứ tư, trong lùm cây thứ tư, Berkshire Hathaway đã nắm giữ 112 tỷ đô vào cuối năm bằng tín phiếu kho bạc Hoa Kỳ và các khoản tương đương tiền khác, cũng như 20 tỷ đô la trong các công cụ thu nhập cố định. Warren Buffett coi một phần của khoản tiền đó là không thể chạm tới và cam kết luôn giữ ít nhất 20 tỷ tiền mặt để bảo vệ chống lại thiên tai bên ngoài. Ông đã hứa sẽ tránh mọi hoạt động có thể đe dọa đến việc duy trì vùng an toàn của ông. Warren Buffett nói, Berkshire Hathaway sẽ mãi mãi là một pháo đài tài chính. Trong việc quản lý, tôi sẽ phạm phải những sai lầm đắt giá và cũng sẽ bỏ lỡ nhiều cơ hội nào đó. Đôi khi cổ phiếu của Berkshire Hathaway sẽ sụt giảm khi các nhà đầu tư tháo chạy khỏi cổ phiếu, nhưng chắc chắn tôi sẽ không bao giờ đứng trước nguy cơ thiếu nguồn tiền. Warren Buffett nói rằng giá trị nội tại của Berkshire Hathaway có thể được tính gần đúng bằng cách tính tổng các giá trị của 4 lùm cây kinh tế với đầy tài sản của Berkshire, sau đó trừ đi một khoản tiền thích hợp để đóng thuế khi bán chứng khoán ra thị trường. Lùm cây cốt lõi, lùm cây thứ 5, phần lớn quyền sở hữu của Berkshire trong 4 lùm cây đầu tiên
được tài trợ bởi các khoản tiền được tạo ra từ lùm cây thứ 5. Một tập hợp các công ty bảo hiểm đặc biệt, Warren Buffett gọi đó như là những phao nổi, một nguồn tài chính mà ông dự kiến sẽ miễn phí hoặc thậm chí tốt hơn thế theo thời gian. Cuối cùng, một điểm mấu chốt đó là giá trị của Berkshire Hathaway được tối đa hóa bằng cách Berkshire Hathaway tập hợp 5 lùm cây thành một thực thể duy nhất. Sự sắp xếp này cho phép ông phân bổ liên tục và khách quan các khoản vốn lớn, loại bỏ rủi ro doanh nghiệp, tránh tính không minh bạch và quản lý quỹ với chi phí đặc biệt thấp. Đi sâu vào hoạt động kinh doanh phi bảo hiểm, từ kẹo mút cho tới đầu máy xe lửa. Bây giờ chúng ta hãy nhìn sâu hơn vào lùm cây có giá trị nhất của Berkshire, là bộ sưu tập các doanh nghiệp phi bảo hiểm của ông. Được xem là một nhóm các doanh nghiệp này đã kiếm được thu nhập trước thuế trong năm 2018 là 20,8 tỷ đô la, tăng 24% so với năm 2017. Hai cây gỗ cao chót vót của Berkshire trong lùm cây này là BNSF và Berkshire Hathaway Energy, do Berkshire Hathaway sở hữu 90,9%. Khi kết hợp lại, chúng đã kiếm được 9,3 tỷ đô la Mỹ trước thuế vào năm 2018, tăng 6% so với năm trước đó. 5 công ty con phi bảo hiểm tiếp theo được xếp hạng theo thu nhập, bao gồm Clayton Home, International Chemicals, Lubrizol, Mammon và Precision Carbide, có tổng thu nhập trước thuế năm 2018 là 6,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 20% so với năm ngoái. 5 công ty tiếp theo thì kiếm được 2,4 tỷ đô la Mỹ tiền trước thuế. Và các doanh nghiệp phi bảo hiểm còn lại mà Berkshire Hathaway sở hữu đã thu về thêm 3,6 tỷ đô la Mỹ nữa. Sang phần bảo hiểm, phao nổi và các quỹ của Berkshire. Hoạt động kinh doanh bảo hiểm tài sản thương vong của Berkshire Hathaway trong lùm cây kinh tế thứ 5 của ông được Warren Buffett cho là động cơ thúc đẩy tăng trưởng kể từ năm 1967. Năm mà Berkshire Hathaway mua lại National Indemnity và công ty chị em của nó National Fire and Marine với giá 8,6 triệu đô. Ngày nay, National Indemnity là công ty bảo hiểm thương vong lớn nhất thế giới được tính theo tài sản. Một lý do khiến Berkshire Hathaway bị thu hút bởi công ty này là công ty nhận được phí bảo hiểm trả trước và chỉ chi trả các yêu cầu bồi thường sau đó. Trong các trường hợp tệ hại nhất, chẳng hạn như khiếu nại phát sinh do phơi nhiễm amiang hoặc tai nạn nghiêm trọng tại nơi làm việc, các khoản thanh toán có thể được chia nhỏ và kéo dài trong nhiều thập kỷ. Mô hình thu trước trả sau này làm cho các công ty bảo hiểm được nắm giữ những số tiền rất lớn của những người mua bảo hiểm, khoản tiền mà Berkshire gọi là phao nổi. Hơn thế nữa, các công ty bảo hiểm của Berkshire Hathaway có hoạt động kinh doanh vô cùng xuất sắc. Các công ty này có lãi từ hoạt động kinh doanh bảo hiểm gốc với 15 trong 16 năm qua. Trong toàn bộ 16 năm đó, lợi nhuận trước thuế của Berkshire Hathaway đạt tổng cộng là 27 tỷ đô. Những kết quả đó không phải là sự ngẫu nhiên. Đánh giá rủi ro là trọng tâm hàng ngày của các nhà quản lý bảo hiểm của ông. Họ hiểu rõ rằng lợi ích của những phao nổi này có thể bị nhấn chìm bởi kết quả điều hành kém. Geico và Tony Lively. Năm 1976, Warren Buffett bắt đầu tích cực mua cổ phiếu Geico, một công ty bảo hiểm. Trong vòng vài tháng, Berkshire Hathaway đã mua lại khoảng 1/3 công ty. Tỷ lệ sau đó tăng lên mức khoảng 50%, mà Berkshire Hathaway không cần phải tiêu tốn một xu. Điều tuyệt vời này xảy ra vì khi Geico sau đó đã mua lại rất nhiều cổ phiếu của mình trở thành cổ phiếu quỹ. Khoản đầu tư ban đầu đã chi 47 triệu đô la của Warren Buffett. Vào 17 năm sau, năm 1993, khi Tony Lively lên làm CEO, và thời điểm đó, danh tiếng và lợi nhuận của Geico ở mức rất tốt. Berkshire đã đưa ra lời đề nghị mua lại 50% công ty với giá 2,3 tỷ đô la, gấp 50 lần số tiền mà ông đã trả cho một nửa đầu tiên. Điều này đã mang lại cho Berkshire Hathaway một công ty tuyệt vời, nhưng vẫn còn rất nhiều tiềm năng chưa được khám phá. Và một CEO tuyệt vời không kém, người sẽ đưa Geico tiến xa hơn kỳ vọng của tất cả mọi người. Hiện nay, Geico là công ty bảo hiểm ô tô đứng thứ 2 ở nước Mỹ, với doanh số bán hàng lớn hơn 12 lần so với năm 1995. Lợi nhuận bảo lãnh phát hành đạt 15,5 tỷ đô la Mỹ kể từ khi Berkshire mua, và số tiền có thể đầu tư do Geico mang lại tăng từ 2,5 tỷ đô la lên 22,1 tỷ. Theo ước tính của Warren Buffett, dưới sự quản lý của Tony Lively, Geico đã tăng giá trị nội tại của Berkshire lên con số hơn 50 tỷ đô la. Hơn tất cả, anh ấy chính là hình mẫu hoàn hảo cho mọi thứ mà một người quản lý nên có. Năm ngoái, Tony Lively đã quyết định nghỉ hưu với tư cách là CEO của Geico, và vào ngày 30 tháng 6, anh ấy đã chuyển vị trí đó cho Bill Roberts, đối tác lâu năm của mình. Warren Buffett đã biết và theo dõi Bill Roberts làm việc trong nhiều thập kỷ, và một lần nữa Tony Lively đã có những bước đi đúng đắn.
Tony sẽ vẫn là chủ tịch và anh ấy sẽ luôn luôn đóng góp cho Geico trong phần đời còn lại. Warren Buffett nói, tất cả các cổ đông của Berkshire Hathaway đều nợ Tony lời cảm ơn của họ, và tôi là người đứng đầu danh sách trong lời cảm ơn đó. Nguồn năng lượng mang tên nước Mỹ. Ông kể, vào ngày 11 tháng 3 sẽ là 77 năm kể từ lần đầu tiên tôi đầu tư vào một doanh nghiệp Mỹ. Năm 1942, tôi 11 tuổi và quyết định đầu tư tất cả số tiền là 114,75 đô la. Số tiền tôi tích lũy được từ năm 6 tuổi. Những gì tôi đã mua là cổ phiếu của công ty dịch vụ thành phố. Tôi đã trở thành một nhà tư bản và điều đó thực sự rất tuyệt vời. Hãy đặt những con số vào lời tuyên bố này. Nếu 114,75 đô la của tôi được đầu tư vào quỹ chỉ số S&P 500 miễn phí và tất cả các cổ tức được tái đầu tư, thì tài sản của tôi sẽ tăng lên 606.000 đô la Mỹ vào ngày 31 tháng 1 năm 2019. Đó là khoản lãi 5.288 lần cho 1 đô la đầu tư. Charlie và tôi vui vẻ thừa nhận rằng phần lớn thành công của Berkshire Hathaway chỉ đơn giản là một sản phẩm của những gì tôi nghĩ nên được gọi là nguồn năng lượng mang tên nước Mỹ. Kinh tế phát triển liên tục trong nhiều năm liền đã mang lại lợi nhuận cho chúng tôi. Berkshire Hathaway may mắn, thật sự rất may mắn có được lực lượng hỗ trợ đó ở sau lưng. Cuộc họp thường niên. Trong 54 năm qua, tôi và Charlie yêu công việc của mình. Hàng ngày, chúng tôi làm những việc gì mà chúng tôi cảm thấy thú vị, làm việc với những người mà chúng tôi thích và tin tưởng. Và bây giờ cấu trúc quản lý mới đã làm cho cuộc sống của chúng tôi trở nên thú vị hơn. Bộ máy của Berkshire Hathaway được ví như dòng thác Niagara trong việc tạo ra tiền mặt. Những cán bộ quản lý tài năng và một nền văn hóa vững chắc. Kết quả là công ty của Warren Buffett sẽ luôn ở trong tình trạng tốt mặc cho những gì tương lai mang lại. Ngày 23 tháng 2 năm 2019, Warren Buffett, Chủ tịch Hội đồng Quản trị. Vậy là bạn đã nắm được nội dung cốt lõi của bức thư gửi cho cổ đông năm 2018 của Warren Buffett và 5 lùm cây kinh tế của ông trong khu rừng Berkshire Hathaway. Bạn nghĩ gì về cách ông đưa ra những chỉ dẫn này? Bạn có xem xét những công ty tuyệt vời mà ông nhắc tới trong bức thư này hay không? Hãy cho tôi biết ý kiến của bạn bằng cách để lại comment nhanh dưới đây. Và nếu bạn thích video này thì hãy like và share để nhận lại được nhiều giá trị hơn nhé.